Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Good evening, dear Dhamma sister and brother. Today is 8th, 2022. We are at THIυπάρχN Temple on Zoom of Buddhist study. First of all, we would like to pay homage to the Buddha, the wonderful Dhamma of the Buddha, and the harmonious Sangha in harmony. Today, first of all, we would like to invite Brother Hदैन to read the poem in English, and Brother HleiLạc second about peace. Cô Diệu Thí and cô Hạnh Minh also. Cô Diệu Thí in Vietnamese, the first one, and cô Hạnh Minh the second one, Hòa Bình. Cô Diệu Thí Chiến Tranh. Now we would like to invite the whole Sangha to listen the sound of bell one time, and we start right now. Now I would like to say in English first and Vietnamese later. Now we start right now. Okay. Yes, Brother Hदैन. First. Now please open the microphone and we can see, can hear. Yes. Yes. Poem, War and Peace. We all know that war is happening. Everyone should look deeply. War is a crime. War is destructive. War is a massacre. War is devastating. War is dictatorship. War is anger. War is indelible. War is suffering. War is unfavorable. War is pointless. War is inhuman. War is approaching. War is destruction. War means killing. War harms innocent people. War is always widespread, causing suffering to the world. Indeed, war is retribution. War is misunderstanding. War is screaming. War is terrible. War is hatred. War is confusion. War is darkness. War is a prison. War is craving. War is wrong way. War is ignorance. Therefore, see the danger of war. See the damage of war. See the suffering of war. See the destruction of war. See the death of war. The world hurries up to jointly condemn the war, end the war, and build the wholesome life for all sides. Yes, Brother HleiLạc, keep going. Open the microphone and keep reading. Microphone open, please. HleiLạc, and we can see. Yes, we can hear your voice. People are aware that peace is reconciliation, peace is harmony, peace is combination. Peace outside is peace inside first. Peace inside means peace in the mind. Peace in the mind means peace in oneself. Peace in oneself means peace in the people. Peace in oneself means peace in the world. Peace in oneself means peace concord. Peace in oneself means sociability. Peace in oneself means mutual benefit. Peace means stopping. Peace means looking back. Peace means sitting back. Peace means connecting. Peace means looking at each other. Indeed, peace is happiness. Peace is peacefulness. Peace is fast connected. Peace for the world. Be aware of the above things. The meeting is opening. Conciliation is very clear. Solving the mistakes. Building world order. We should know that by means of social media, by what we have is available, quickly negotiating the war, soon ending the war, bringing peace for humanity.
praying for the war to be soon ended, praying for peace to be quickly established, praying for the dictator to be soon transformed, praying for everyone to soon be peaceful. Thank you, brother Hy for your and brother Pháp Thanh for English right now. In Vietnamese, we would like to invite cô Diệu Thí and sister Hạnh Minh enjoy reading together. Now, please, cô Diệu Thí first and cô Hạnh Minh second. Bài thơ Chiến tranh và Hòa bình. Chúng ta đều biết rằng chiến tranh đang xảy ra. Mọi người nên nhìn xa. Chiến tranh là tội ác. Chiến tranh là tương tàn. Chiến tranh là xơ xác. Chiến tranh là hủy nát. Chiến tranh là độc tài. Chiến tranh là giận dai. Chiến tranh là không phai. Chiến tranh là đau khổ. Chiến tranh là vô duyên. Chiến tranh là vô nghĩa. Chiến tranh là vô nhân. Chiến tranh đang tiến gần. Chiến tranh là hủy diệt. Chiến tranh là sát sanh. Chiến tranh giết dân lành. Chiến tranh luôn hoành hành, gây đau khổ trần thế. Thật vậy, chiến tranh là quả báo. Chiến tranh là hiểu sai. Chiến tranh là thét gào. Chiến tranh là khủng khiếp. Chiến tranh là hận thù. Chiến tranh là rối bù. Chiến tranh là đen tối. Chiến tranh là ngục tù. Chiến tranh là tham ái. Chiến tranh là tà đạo. Chiến tranh là vô minh. Do vậy, thấy nguy hiểm chiến tranh, thấy tổn hại chiến tranh, thấy khổ đau chiến tranh, thấy hủy diệt chiến tranh, thấy chết chóc chiến tranh, thế giới hãy liền nhanh đồng lên án chiến tranh, chấm dứt cuộc chiến tranh, xây dựng cuộc sống lành về cho cả nhiều phía. Rồi, mời sister Hạnh Minh. Now keep going. Mọi người ý thức rằng hòa bình là hòa giải, hòa bình là hòa hợp, hòa bình là hòa kết, hòa bình là hòa tâm là hòa nhân, hòa tâm là hòa thế, hòa tâm là hòa thuận, hòa tâm là hòa đồng, hòa tâm là hòa ích. Hòa bình là dừng lại, hòa bình là nhìn lại, hòa bình là ngồi lại, hòa bình là lắng nghe, hòa bình là ái ngữ, hòa bình là kết nối, hòa bình là trao đổi, hòa bình là nhìn nhau. Thật vậy, hòa bình là hạnh phúc, hòa bình là an lành, hòa bình kết nối nhanh, hòa bình cho nhân thế. Ý thức các việc trên, cuộc gặp gỡ mở màn, hòa giải rất rõ ràng, giải quyết những lầm than, xây trật tự thế giới. Chúng ta nên biết rằng bằng phương tiện truyền thông, bằng những gì hiện có, nhanh đàm phán chiến tranh, sớm chấm dứt chiến tranh, đem hòa bình nhân thế. Cầu nguyện chiến tranh sớm được chấm dứt, cầu nguyện hòa bình nhanh được thiết lập, cầu nguyện độc tài sớm được chuyển hóa, cầu nguyện mọi người sớm được bình an. Nam mô Bổn Sư Thích Ca. Yeah. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Yes. Thank you, my brother and sister, for your reciting the poem War and Peace. Now we have an idea about war. We have an idea about peace. Near future, if you have free time, you bring this poem to say someone other time they understand more about the result of the war, result of the peace. Very happy to enjoy reading one by one. Dạ, mời anh Tâm Phương. Dạ, rất là vui anh Tâm Phương bữa nay vào Zoom được, không biết anh vào được cái iPad hay iPhone.
Nhưng mà laptop anh mở cái microphone ra vậy là tốt rồi đó, đại chúng được hiểu anh thêm. Yeah. Now, what do you think about the war? And what do you think about the peace, brother Hilak and the Sangha, to have main idea to say a little bit? Yeah. Yeah, war is terrible. War shouldn't exist. We should. My mind goes to the song of John Lennon, Imagine, right? Imagine there's no countries. I wonder if you can. Nothing to kill or die for, just a brotherhood of man. That's what John Lennon wrote in his song, and that's what I think. We have a situation now where Russia is being controlled by a dictator, and it's not the people of Russia that are bad. It's the one man and people around him, maybe the oligarchs, who want to prosper themselves from war, from waging war and death on other people to make themselves a place in history or money or whatever it might be, whatever greed they may have. It's perpetrating them in death on the rest of the people of the Ukraine right now, and it's happened throughout time. It'll probably always happen, knowing the nature of man. It seems like yin and yang, even in this country, has really shown itself pretty much 50-50, I think, as far as people willing to succumb to greed or people caring about people. So war is never, ever good. So God bless you all. God bless your families. God bless the world. God bless Ukraine. And God bless goodness. Thank you, brother Hilak, for your sharing. And how about brother Pháp Thanh? When you read this poem and what you think about it, and you have a general idea, you share a few, maybe a little bit idea about it. Now we would like to listen from you. Thank you, Dai. So I really appreciated the line in the poems as war is craving. Because I think just like all other suffering in life, as the Four Noble Truths teach us, that suffering arises from craving, from attachment. I think the most recent war is a very good example of attachment. So the leaders of Russia believe that they have great attachment to land. They believe that certain land is theirs, possessed, to own, that is craving and greed. They think that it's attachment to their history, that at a point in history that the leaders saw themselves as much more powerful in the world, and they want to go back to that. They're attached to that idea of power. So they're making moves in the present to bring back something that is gone. They need the Buddhist teaching. Remember, the past is not any longer. The future has not yet come. Focus in on the present. And I think if they focused in on the present, they'd see the suffering that they're causing, not only other people, but their own people. People in Russia are suffering, Ukraine, and all over the world are suffering as a result of this war, this invasion. So I really hope that the leaders around the world all see this, and that Putin and his leaders see that suffering and maybe find compassion, with little bit of compassion in their hearts, and see that their people don't want this, and it's going to cause more pain than anything. So, yeah, thank you. Yes, thank you, brother Pháp Thanh. We hope in the near future the political leader spend a lot of time enjoy reading the Buddha teaching. Other time maybe their mind, their body become peaceful, more peaceful, more and more peaceful, because they are busy. They earn about they have a lot of attachment, right? They have a lot of anger. They have a lot of something not good. It's not good for all over the world, all the people all over the world. It's not good. Now we would like to invite cô Diệu Thí to translate a little bit idea to brother and our class star right now. Dạ mời cô Diệu Thí. Một phần
Thưa Thầy và đại chúng, chú Huệ Lạc có nói cái vấn đề chiến tranh, thì chiến tranh nó rất là xấu và nó chỉ là cái sự giết hại thôi. Con cũng xin lỗi là con rất là xúc động khi mà đọc cái bài thơ của Thầy viết. Thì là có nói về cái bài hát của một người nhạc sĩ, người ca sĩ nước Mỹ, chú nói con cũng quên tên rồi. Thì chú có đề cập đến cái vấn đề là tình anh em. Tất cả mọi người đều là anh em cả. Đất nước Nga thì đã điều khiển bằng một người độc tài, và những người chung quanh họ đều là những người không có sáng suốt. Sự việc xảy ra ngay bây giờ trong cái thời gian của mình, trong cái thời đại của mình ngay bây giờ, thì cũng vì cái lòng tham của họ thôi. Và hy vọng là những cái người mà lãnh đạo đó có cái lòng từ bi để mà không còn gây ra chiến tranh nữa. Đó là cái cơ của Hỷ Lạc. Và chú Pháp Thanh cũng nói là cái lòng tham của người mà nó xảy ra cái chiến tranh này, và cái chiến tranh nó gây ra đau khổ, chứ không có một cái gì gọi là sung sướng hết. Và những cái mà xảy ra chiến tranh ấy là vì họ muốn đất đai. Những người mà lãnh đạo đó rất là tham và chỉ muốn chỉ muốn chiếm đất đai của những người khác. Họ là người rất là có nhiều quyền lực, họ muốn đem lại. Hồi xưa đó thì họ cũng như là cùng một khối, nhưng mà bây giờ thì họ muốn đã tách riêng ra, Nga Xô tách riêng ra, bây giờ họ muốn quay đem trở lại tất cả, họ muốn muốn giành lại những cái đất mà họ đã mất lúc trước. Thì chú Pháp Thanh có nói là những người này nên được học Phật pháp. Vì cái sự chiến tranh nó xảy ra đó thì cả hai dân chúng, cả hai bên đều khổ hết, chứ không phải bên nào hết. Và đem lại nhiều cái điều đau khổ cho dân chúng. Thì chú Pháp Thanh cũng nguyện là sẽ chấm dứt được chiến tranh và đem lại sự yên ổn cho mọi người. Dạ, cảm ơn cô Như Thí. Mình có xíu mình sẽ chia sẻ về cái bài thơ. Now we right now student of the Buddha have duty to send peaceful energy to everyone who missed war. Right now, we would like to send a lot of compassion, love, and kindness to them. Pray for them. Maybe peace come as soon as possible. Namo Buddhaya, Namo Dhammaya, Namo Sanghaya. Right now, our class start today. We keep learning meditation practice. Now we start. Yeah. The practice of samatha meditation is the process so that practitioner can purify and transform the mind and wandering into the mind of tranquility, concentration, and relaxation. This paragraph we already studied a few days ago. Today is March 8, 2010. Before we study, we have the story Rose and Snake. Funny story. I am Vietnamese and brother Pháp Thanh English. Other time the SºNG understand more. Cái câu này, câu chuyện về Frog and Snake á, là ngồi thiền đó, khi đó kể cho đại chúng một xíu rồi đại chúng ôn lại. Maybe this story already done, already told, but right now remind. Khi đó ngồi thiền đó thì lúc bấy giờ thì ông thầy thì ông đi Đà Lạt về, rồi sau đó cái cuối cùng á thì ông về, nhưng mà giấc khuya mà nghe tiếng chuông á thì ông ngồi dậy cái ông thiền liền.
rất là dễ chịu. Nghe tiếng chuông là ông ngồi thiền, cái ông thấy ông trò, ông đệ tử đó, xong mà lúc nào cũng ở nghe tiếng chuông cũng nằm, thì ông nói chứ du á, mà tức là ông thầy ông nói đệ tử á, du mà nằm hoài mai mốt thành con rắn á. cái anh trò nó tức mình, nó cũng biết nói sao, thấy ông thầy ở nghe chuông cái ngồi dậy à. Thì khi mà ngồi dậy thì ông thầy trò nó nói ông thầy đó, nói sư phụ nói con gì chứ mà sư phụ mà ngồi lâu á mai mốt thầy cũng cóc á. This story. Now we would like to invite brother Pháp Thanh to share the funny story. Maybe you know it. If you not yet complete, I vaguely remember the story, but not well. I know it had to do with the monk is it the story the monk kept falling asleep and so you look, remind me. Or okay, I tell that story for Sangha. The temple have master, Dhamma teacher and student, his student. But the master go to Dallas and then go back home, go back to temple. But when the morning bell ringing, the master wake up and practice meditation. every day, every early morning, maybe not one day, but when the morning bell ringing, Aratha master wake up and practice meditation, and master see his student. Now, dear student, you always sleeping. You are not diligent student. You always sleep. If you sleep long time, maybe next life you will become a snake. And student understand. Yes, I become snake next life. But how about you? I would like to tell something about you. If you listen to the bell in the morning, and you wake up and sit in meditation, I hope next life you will become rocks. Other time the master say, now I cannot answer, I put my hand doctor. Now that story about meditation, about listen to the morning bell, and in future if you say the Dhamma of the Buddha about meditation, and you have funny story to tell them. Okay, now we keep learning. Now today, right now, new paragraph for us. The Samatha meditation we already mentioned. Right now, the word we studied about Vipassana. Now, the word Vipassana is derived from two roots. V and Basana, which within the preface means to divide or to separate. Now you see here V. Which means to observe oneself in the method of contemplative meditation. Basana means to see or to perceive in Vietnamese. Thì cái hôm bữa trước chúng ta đã học thiền chỉ rồi, Samatha Meditation rồi, thiền chỉ Stopping Meditation rồi. Bây giờ chúng ta bắt đầu là phần 2 là chúng ta học thiền quán. Thì cái từ thiền quán ở đây là gọi là cái từ của nó chuyên ngành là Vipassana, là thiền quán hay là thiền minh sát tuệ. Nếu mà mình chuyển ngữ thì theo mình dịch nha. Một là thiền quán hay là minh sát tuệ. Quán có nghĩa là quán chiếu, quán có nghĩa là nhìn sâu vào, gọi là minh sát tuệ, gọi là deeply looking meditation. Thì nó được chia làm đó là hai cái từ gốc của nó là gì? Nó xuất phát hai cái từ gốc, một là vi nha. Vi là cái quý vị thấy chữ vi không? Vi và Basana, đây là từ complex word, tức là từ cái từ kép. Vi có nghĩa là cái tích vị ngữ của nó có nghĩa là gì? Là chia ra, là phân biệt.
nha. Vi cũng có nghĩa là gì? Là nhìn sâu vào chính mình vào cái phương pháp thiền quán, tức là nhìn rõ về cái phương pháp mà trong cái thiền quán contemplative meditation. Còn Vipassana có nghĩa là gì? Là thấy hay là nắm bắt, quán chiếu hay là thấy hay nắm bắt. Vipassana means to look deeply at all things and know they are impermanent, dependent origination or non-self. Vipassana is the process of cultivation and purifying the body and mind, and it leads practitioner to authentically happy and peaceful life right here and right now in the present life. Như vậy cái thiền quán Vipassana minh sắc tuệ hay là quán chiếu có nghĩa là gì? Là nhìn sâu vào tất cả vạn pháp, all thing or everything all thing, và thấy rõ rằng chúng là all thing đó, chúng là vô thường, impermanent, là duyên khởi, dependent origination và vô ngã, là mình thấy đó. Và Vipassana có nghĩa là gì? Là cái tiến trình tu tập và thanh lọc được thân và tâm rõ ràng nha, thân và tâm, và nó đưa hành giả đến một cái đời sống an vui và hạnh phúc ngay bây giờ và ở đây trong cuộc sống hiện tại. Như vậy chúng ta thấy là thiền quán là nó thấy rõ mọi sự vật. Now Vipassana very deep meaning, you see, it means it means look deeply at all things, but we know they are impermanent and independent horizon and non-self, because everything no separate. You see, everything connect together, never separate. When we practice Vipassana meditation all the time, we look deeply at all things dumb, and we know they are never separate. They connect together. One condition, one thing, no, never. All the time we can see everything. For example, body and mind, rupa and chitta. Rupa means mind, and chitta means mind. Rupa means form. Mind and form connect together, or we can say mind head for, form head for. Rupa it means form, head for. We can say body have four elements, you see, earth, water, wind and air. Mà quý vị thấy là rupa and chitta tức là sắc và tâm. Sắc là rupa, tâm là chitta. Thì sắc có nghĩa là form, là body, là nó gồm có 4 đại, là cái đó mình thấy. Rồi tâm gồm có thọ, tưởng, hành và thức. Lúc đó là không bao giờ mình thấy rõ là tất cả đều tương tức với nhau, nó không có phân biệt với nhau. So you see, when we look the body and mind all the time, human body and mind all the time, you see, the body and mind never separate, you see. And when we practice Vipassana meditation, we look something deeply. We look deeply at our body and mind all the time. We know our body. We can say rupa in Pali or Sanskrit language. But rupa or body or form have four elements. You see, air, wind, fire, and wind. You see, 4 elements. And chitta means mind. Mind have four perception, feeling, perception, mental information and consciousness. You see, but rupa and chitta never separate. When we practice meditation, Vipassana meditation all the time, we look deeply about body and mind. We know. So in the Buddhist study, body and mind never separate. We connect together. So Vipassana very deeply. When we practice Vipassana meditation, and we look deeply at all things, we know they are impermanent
interdependent origination and non-self. Non-self means never separate one by one. It's connect together or interrelated together, never separate. Như vậy chúng ta học, chúng ta thấy thiền quán rất là sâu, rất là cao. Và trong quá trình học thiền quán là chúng ta biết là chúng ta có thể thanh lọc tâm và thân, và cái thiền quán nó có thể đưa hành giả tới đời sống an lạc và hạnh phúc. So when we practice meditation, Vipassāna Meditation all the time, it help us to live a life of peacefulness, happiness, and joy right here and right now in the present life. Depend on our practice, meditation practice all the time. We have we live a life of peacefulness, happiness, and joy. But Vipassana meditation very deeply. Now Vipassana meditation means looking deeply at the truth. You see, at the truth of all things, clearly seeing their substances as impermanent, interdependent, arising, or non-self. The process of practicing meditation, Vipassana meditation, is the process of cultivating wisdom. You see, wisdom, right understanding, and right view. In Vietnamese, như vậy thiền quán có nghĩa là gì? Thiền minh sắc tuệ. Cái chữ này, thiền quán hoặc là minh sắc tuệ có nghĩa là gì? Là nhìn sâu vào sự thật của sự vật. Quý vị thấy không? Nhìn sâu vào sự thật của sự vật và thấy rõ là bản chất của sự vật. Đây này chỉ cho on thing đó quý vị. Bản chất của sự vật là vô thường, là duyên khởi, là vô ngã. Và quá trình đó thực tập thiền minh sắc tuệ hay thiền quán là quá trình tu tập tuệ giác nè, trí tuệ nè, và minh nè, và chánh kiến. Cho nên quý vị thấy không? So dear Dhamma brother and sister, now in Vietnamese, như vậy chúng ta thấy thiền minh sắc tuệ có nghĩa là gì? Mình xin thấy rõ sự thật của sự vật, đó là bản chất của nó là vô thường, vô ngã và duyên khởi, nó không có tồn tại cái độc lập. Đó là cái thiền minh sắc tuệ nha quý vị ha. Cho nên mình học đây mình rất là vui mà khi mà mình nắm được cái thiền minh sắc tuệ. Cho nên anh Tâm Phương học sau này mà hiểu được là thiền chỉ là bữa mình dừng là chỉ về hơi thở, tức là dừng lại hơi thở mình loạn tâm, loạn động. Còn thiền quán có nghĩa là gì? Nhìn rõ sự thật của sự vật, bởi vì sự thật là vô thường, sự thật là duyên khởi, là tất cả nó cùng, không có cái gì mà tồn tại độc lập. Và duyên khởi có nghĩa là gì? Là không có cái ngã riêng biệt. Cho nên thiền quán nó lên một cái bước cao hơn. Mình thấy rõ sự vật. Ví dụ thầy nói ví dụ là con người mình có sinh ra, rồi có lớn lên, rồi có già và có chết, sanh lão bệnh tử đó. Cái người nào mà thấy rõ được cái đó là mình là thực tập thiền minh sắc tuệ đó. Còn mình thấy lúc nào mà mình không hiểu được cái lời dạy Đức Phật á, thiền quán á, thiền minh sắc tuệ đó, cái mình thấy cái người nào qua đời cái mình buồn, mình khóc, mình thấy mình mới đây sao già vậy. bữa cách đây 50 năm mình thấy trẻ chứ bây giờ sao thấy già vậy? Là cái người không hiểu được Phật giáo. Cái người mà thấy mình già rồi đó, cái lấy son lấy phấn á, chét lên nữa cho nó trẻ đi, mà thật ra cái già nó vẫn là cái già. Quý vị để ý nha. Cho nên cái người mà học được cái thiền minh sắc tuệ đó là thấy nó là sự thật, cho nên không có che giấu gì đó. Sự thật là sự thật, cho nên nó thiền minh sắc tuệ có nghĩa là gì? Thấy sự thật của sự vật là vậy đó. Now dear Dhamma brother and sister, you see, when we understand the Buddha teaching about Vipassana meditation, all the time we have, or we can say deeply looking meditation, contemplative meditation. All the time we can see the truth of everything. For example, this body, this physical body. 50 years ago, we think we are strong and young, but right now sometimes very weak, sometimes not young, very weak. But other time if the lady or sometimes the man and you chemical decoration, makeup. But you see the truth of all things, even the physical body, this is real.
because agent is become come to everyone now because everybody have agent, but somebody want to conceal or hide agent and your decoration and makeup. But it's temporary, you see, temporary. Only 1 hour, 2 hour at a time, agent come again. So practice Vipassāna meditation, and we see everything. We see the truth of everything. Birth, death, sickness, and agent. This is the real. You see, when we understand that all the time, we are good practitioner. But if we don't see, now 50 years ago I'm young and strong, but right now I'm not. If they think I'm not young, okay. But they say now I think I'm younger and not younger. It's wrong. That's why we study, we practice, we understand the Buddha teaching. We practice, we learn, and we practice Vipassāna meditation. We look something deeply at it, at them. All the time we know, we understand. So, now, for example, right now I am, for example, I am 70 years old. Sometimes we think that all the time wrong, you see. But we think we still young, still strong. But no, it's not correct. If we understand at the time we practice Vipassāna meditation, we look, now I'm older. Now my health weaker and weaker. My life shorter and shorter. Now I spend a lot of time learning, practicing, and understand the Buddha teaching now. That's why we practice and learn, understand Vipassāna meditation. Đó thì chúng ta thấy cái thiền quán là nó nhìn rõ sự thật của sự vật. Đó mình nhìn được vậy đó, rất là hay. Dạ, chào đón cô Diệu Thành được vào Zoom. Cô có thể mở ra cái Zoom cho đại chúng thấy hình ảnh cho cô người mới vào, cho đại chúng nhìn cô cái hình ảnh. Cô mở cái picture đó, open the picture đó cô, cái video đó thì đại chúng sẽ thấy hình cô. Dạ. Chào cô Diệu Thành. New sister who want to learn about the Buddha teaching today, the first. Okay, yes, right. Now Hy Lạc say now I am getting older. It's very good, very correct. Rồi, mời đại chúng tiếp tục nha. Rất vui chào cô Du Thành vô được lớp nha. When practicing Vipassāna meditation, we do not think about the past, do not lose ourselves in the future. We only know to do stable in mindfulness rest right in the present moment. Như vậy khi mà chúng ta chúng ta thực tập thiền quán đó, thiền minh sắc tuệ đó nha, thì chúng ta không nghĩ về quá khứ nè, không đánh mất mình ở trong tương lai nè, đừng tìm quá khứ, đừng tưởng tới tương lai đó. Quá khứ đã không còn, tương lai thì chưa đến. Hãy quán chiếu sự sống trong giờ phút hiện tại, bậc thức giả an trú vững chãi và thảnh thơi thì Mâu Ni gọi là người biết sống một mình. Và chúng ta biết là an trú vững chãi trong cái hơi thở chánh niệm ngay bây giờ và ở đây trong cuộc sống hiện tại, nhất là ngay trong cái giây phút hiện tại. Cái bài kinh đó, người biết sống một mình đó, nãy mà Brother Pháp Thanh đó chia sẻ về vấn đề mà kinh người biết sống của mình nó rất là rõ thân quý vị ha. You see here, when we practice Vipassāna meditation all the time, we think about the discover on knowing the best way to live alone. That sutra, maybe we have about chanting. Do not pursue the past. Do not lose ourselves in the future. The past is not any longer. The future has not yet come. Looking deeply as life as it is in the stable, in the here and in the now. And practitioner delve in
the stability and freedom. You see, freedom, and we can practice right now. Looking deeply as light, as it's in the here and the now. Practice in the stability and freedom. Health will get weaker and weaker. We cannot practice. That come to us suddenly. It's very difficult for us to know its event. The person who know how to practice in both day and night, the Buddha called him or her as a person knowing the best way to live along. That's sutra. We already learn. You see, in Vietnamese and that sutra we also learn. Như vậy cái bài kinh người biết sống của mình á, thì chúng ta thấy why the Buddha mentioned about don't pursue the past, because the past is gone. No, we can how about the future? The future not yet come. We don't worry about it. We know at the present, because of the present we spend a lot of time and practice meditation, practice the Buddha teaching, practice Buddhist study. All the time we have the healthy Dhamma. We have the Dhamma learning, Dhamma practice, Dhamma joy, Dhamma happiness, Dhamma understanding, and Dhamma achievement, right? At all time we enjoy. That's why present moment is wonderful moment. Sometimes we don't know the present moment, but the present moment is very practical. If we spend right now, the Sangha, Dhamma brother and sister gather together, spend a lot of time learning and practicing the Buddha teaching together, we understand the Samatha meditation and Vipassāna meditation. Samatha meditation means stopping meditation, you see. And when our wandering mind wander, we are sit here, but our mind wander. In New York, in Washington, in Australia, in Vietnam, all the time we stop wandering mind by following mindful in breath and out breath mindfully and consciously. All the time we practice Samatha meditation. How about Vipassāna meditation? Vipassāna meditation, and when we practice Vipassāna meditation, we look deeply at the truth of all things. You see, that's why we learn and we know, understand, and Vipassāna meditation and Samatha meditation all the time. The more we understand, the more we learn, the more we have Dhamma joy, Dhamma happiness. That's why we learn here today. Như vậy chúng ta thấy thiền quán và thiền chỉ đó không? Chúng ta rất là rõ ăn trú trong cái hơi thở chánh niệm. Tất cả thiền quán hay là thiền chỉ cũng là ăn trú vào cái hơi thở chánh niệm và tỉnh thức ngay trong cái giây phút hiện tại. Rất là vui và chúng ta hiểu được như vậy đó, rất là ý nghĩa. Because the past is gone, the future has not yet come. Only the present moment and the wonderful moment. Without stably in the present moment, in order to follow our interest and our breath mindfully and consciously. Bởi vì quá khứ thì đã qua, tương lai thì chưa tới, chỉ có cái giây phút hiện tại là giây phút tuyệt vời. Only the present moment are the present wonderful moment. Và chúng ta an trú vững chãi ở trong cái giây phút hiện tại để chúng ta theo dõi hơi thở vào, hơi thở ra, chánh niệm và tỉnh thức. Đó, quý vị thấy rất là ý nghĩa không? Học được như vậy đó là chúng ta rất là vui. Dear Dhamma brother and sister, you see, sometimes we don't learn and we don't know the present moment is wonderful moment. Because this time, sometimes we are busy, we watch a movie, we search the news, something like that, good news, okay, but sometimes not good news. We become unhappy. That's why we are smart, we are intelligent people, and we spend rough time
learning and practicing the Buddha teaching right now. At a time we understand. We understand means we learn the Buddha teaching. At a time we understand the Buddha teaching, the meaning of the Buddha teaching. It's very good. Như vậy chúng ta thấy chúng ta dành cái thời gian thích hợp để chúng ta thực tập với lời Phật dạy, chứ dành thời gian mà lúc này xem phim ảnh, xem tin tức, rồi thỉnh thoảng đi casino rồi coi chừng. Mà mình dành thời gian thích hợp mà học Phật pháp, cho nên Đức Phật dạy là present moment is wonderful moment, spend a lot of time learning and practicing the Buddha teaching, and now the time we understand. Như vậy chúng ta học và chúng ta thực hành Phật pháp thì chúng ta thấy là vui, chứ dành mà để chơi casino để là kia là mất ý nghĩa của mình. Cho nên cái lời dạy Đức Phật rất là thiệt. When we understand and practicing so regularly, we can eliminate worry, sorrow, anger, and repress effectively. Tend to practicing Vipassāna Meditation, we can see that everything is impermanent. Namely, rage is impermanent. You see, rage is impermanent. Anger is impermanent. Delusion impermanent. You see, and suffering impermanent, etc. Như vậy khi mà chúng ta học và thực hành đều đặn được như vậy đó, thì chúng ta có thể bỏ bớt dần, eliminate tức là lessen, là bỏ bớt dần cái lo lắng, hay là bỏ bớt dần sầu muộn, giận dữ và cái nuối tiếc một cách hiệu quả. Cái người mà có thực tập hay là có thực hành lời Phật dạy đó, là những cái lo lắng, sầu muộn, sầu đau, khổ, ưu não đó vân vân, thì chúng ta sẽ chuyển hóa dần. Và nhờ thực tập thiền quán nha quý vị ha, hay là thiền minh sắc gọi đó, chúng ta thấy rõ là mọi sự thật đó, mọi sự vật đó, là vô thường. Mà vô thường ở đây á, cụ thể là tham là vô thường, là ý nói là sân là vô thường, si là vô thường, và khổ đau là vô thường quý vị thân. Cái đây là cái lời dạy của Đức Phật rất là hiệu quả, rất là thiết thực. Bởi vì á, nếu mà cái tham, cái sân, cái si mà nó là thường á, là tiêu tan thùng mình. Bởi vì á, mình thấy quý vị thấy nè, mình học thiền lời dạy Đức Phật đó, mình thấy là mọi việc là vô thường, là nhờ thiền quán mình biết nè, tham là vô thường, sân là vô thường, si mê là vô thường, khổ đau là vô thường, chiến tranh là vô thường. Bây giờ nói chiến tranh á, mà chiến tranh mà thường á là thế giới này khổ đau, mà tham mà thường, sân mà thường là mọi người đều khổ đau. Cho nên Đức Phật dạy đó, mình á là người tu học Phật, mình học được lời dạy Đức Phật, mình biết mọi vật á là nó được chuyển hóa, là giờ mình học Phật. Cho nên mình thấy cái đó là vô thường, cái gì nó cũng sẽ chuyển biến. Mình học được rồi, tham là vô thường, thì khi nào chứ còn tham mà thường cái mình tham hoài cái là tiêu á. Giận mà thường á hoài cái là bắt đầu đại chúng ở trong nhà mình mà ai nói gì mình vớt liền hả. If you close to me, I vớt you now á. Now I explain about the Buddha teaching. You see, when we are good practitioner to learn the Buddha teaching all the time, we know practice Vipassana and Samatha meditation, and we know everything is impermanent. In this example here, very clear example. Rage is impermanent, anger is impermanent, delusion is impermanent, and suffering is impermanent. Even the war is impermanent. If war permanent, everybody dies soon. If anger is permanent and everybody may be close to me, I hit you now, I jerk you now, I beat you now. So when we study the Buddha teaching on worry, suffering, anger, hatred, all of them are impermanent. Very good. If we understand that all the time, we are good practitioner. We study the Buddha teaching is very practical and very effective. When we learn and we understand like that all the time, our worry, our suffering, our anger, our ignorance, our hatred, our anger become less and less. It's real. You see, but someone don't have time to learn the Buddha teaching all the time. They say, no, anger permanent. War permanent is not correct.
So when we are good practitioner, we think the Buddha teaching is very practical. Now I recognize my anger is impermanent. Now come to me, but if I'm good practitioner, anger change, words transform. It's transformed. It's real. It's correct. It's a good practitioner. But when we spend a lot of time learning the Buddha teaching, go to the temple a long time, I sometimes say, no, I am the Buddhist. I am Buddhist people. I'm Buddhist person. Go to a temple, but don't learn the Buddha teaching. The other time, something happened to him or to her, anger come. Another time, no changing. You see, he or she could not or cannot transform anger into love and kindness, compassion. At a time, anger become increase to him or to her. It's not good. Those who learn and practice the Buddha teaching, go to the temple, but understand the Buddha teaching. Anger come now, dear anger. I know who you are. Recognize it's for me easy. Now practice deep listening. Practice love and practice to speak love and speak. Another time anger will become less and less. So important. But when we learn the Buddha teaching very well, and we know if we do something wrong, we should see look deeply at ourselves first. Don't look the faults at someone else. Someone is not good. That's why the Buddha say, when we do something wrong, please look at it first. Look at us first. You see, and don't look the faults of someone. It's not good. Như vậy chúng ta học thiền chỉ và thiền quán có nghĩa là gì? Là chúng ta thấy về chính mình. Khi mà mình làm lỗi lầm đó, mình thấy cái lỗi của mình trước, đừng thấy cái lỗi của người ta. Đức Phật dạy trong kinh Pháp Cú lời vàng đó, thường phàm là con người mà cái người mà không có tu học Phật á, thấy cái lỗi người nhiều hơn cái mình, thì lúc đó coi chừng là học không có chuyển hóa. Đó, cho nên á, quý vị thấy á, mình học Phật và trong đây là thiền chỉ và thiền quán, thiền minh sắc tuệ là mình thấy được lỗi của mình nhiều hơn là thấy cái lỗi của người, thì lúc đó thế giới hòa bình. Cho nên á, chiến tranh hòa bình thì mình học được á, mình nhận diện được, mình thấy rõ như vậy đó, thì á, từ từ mình sẽ học cái bài kinh Pháp Cú lời vàng của Đức Phật, mình thấy được á, mình chuyển hóa. Cho nên á, người mà học đó, lời dạy Đức Phật thiền chỉ và thiền quán, mình thấy rõ cái lỗi của mình và mình thấy những cái họ giận dữ, thì từ từ cái giận dữ, cái sân si nó chuyển hóa dần dần. So when we study the Buddha teaching and we are good practitioner, we learn and something, if we do something wrong and we recognize, we should look as deeply as ourselves first. You see, and then we look for someone else, someone who live around us. But if we are not good practitioner, always look as someone false. It's not good. Look something wrong from him or from her, to him or from him or from her. It's not good. So good practitioner should look deeply as ourselves first. At a time we are good practitioner. The Buddha teaching very practical. But when we learn and we understand our time, we are very happy. Như vậy chúng ta thấy như vậy đó, thì chúng ta rất là vui khi học thiền chỉ và thiền quán, là nghĩa là nhìn sự thật rõ, nhìn sự thật vào sự thật nha. Chứ còn nếu mà như nãy thầy nói đó, tham mà thường hay là giận dữ sân si là thường, là thế giới sẽ trở ngại lớn. Cho nên mình học rất là rõ chỗ này. If the greed, anger, delusion, etc. are permanent, we cannot change them. But in fact, they are impermanent and changing. As awakened people who cultivate well, practice the Buddha teaching well, we can recognize and transform them step by step. Transform greed into non-greed, generosity, anger into non-anger, or compassion, love and kindness. Như vậy á, nếu mà cái tham
cái sân, cái si hay là vô minh hay là khổ đau mà thường á, thì thế giới này sẽ trở ngại, hay là chính mình không thể chuyển hóa chúng đó, thì sự thật đó, nó là vô thường, nó là chuyển đổi. Là cái người mà tỉnh thức á, người chánh niệm mà tỉnh thức á, thì tu tập Phật pháp cho giỏi đó, chúng ta nhận diện và chuyển hóa nó từng bước. Chuyển hóa là cái tham thành vô tham, là vô tham. Người mà có vô tham á, thì cái người đó có cái lòng, có cái tính rộng rãi, khoan dung, và chuyển hóa cái sân á, thành cái vô sân, có nghĩa là lòng từ rất là lớn. Đó là cái người có tu tập. So here, you know, I just mentioned about anger delusion, hatred, violence, ignorance, war also, etc. If we think they are impermanent, maybe people in the world become suffer and suffer. That's why when we study the Buddha teaching, we know they are impermanent. When we understand a lot of time, we are good practitioner, because of the Buddha teaching very practical. When we learn the Buddha teaching, we know what they are. You see, and a lot of time when anger come to us, hatred come to us, ignorance come to us, we know they are impermanent, and we can transform by following mindful in rest and out rest, and we can transform them step by step. Anger into love and kindness and compassion, hatred also the same. We can recognize, but not quickly. When anger come to us, all the time we are good practitioner, recognize it, and all the time we keep calm, and keep calm by following mindful in rest and out rest, step by step, and anger will be gone. That's why we learn and we know. Như vậy chúng ta học Phật pháp và chúng ta thấy nhận diện được là cái quá trình chuyển hóa của mình, lời dạy Đức Phật. Delusion into non-delusion, wisdom. Sorrow into joy, suffering into happiness. By practicing saying good words, speaking love and speak, thinking of good thought, and doing good action to bring authentic, peaceful joy and happiness for ourselves and for other people right in the present life, right in this lifetime. Như vậy chúng ta học và chúng ta chuyển hóa được á, thì chúng ta rất là vui. Ở cái điểm này á, quý vị biết á, là mình là cái người học Phật, đệ tử Phật, mình nói là mình là người Phật tử, mình đi chùa nhiều năm, mà chứng nào tật đó. Đi chùa nhiều năm mà không học Phật, rồi cúng đại chúa Bình Bông đó, mình coi Phật như cái thần, cái mình giái Nam Mô Phật, cầu cho Phật gia hộ cho con trúng số. Rồi chứng nào tật đó, rồi ai nói gì cái mình giận lên. Nói ít thì mình giận ít, mà nói nhiều ít vô nói nhiều là tôi vớt vô nào là không có chuyển hóa. Thì cái đoạn này học á, đoạn này Đức Phật dạy đó, là mình học Phật mình phải chuyển hóa. Khi mà cái giận đến với mình học, mình đi tới chùa mình phải học Phật trước, mình hiểu Phật trước. Cái lớp học này nói cho đại chúng vui là pháp thanh, đại chúng trong đó cô Duy Thí, cô Tư Bà Lạc và đại chúng học cũng được 1,5 năm này rồi. Cho nên bây giờ rất là hiện đại, là có cái Zoom này mình ngồi học. Thì cách đây 2 hôm 3 hôm, anh Tâm Phương và cô Duy Thành nói cho cô Duy Thí, cô Tư Bà Lạc và brother Pháp Thanh Hỷ Lạc hiểu thêm là hai chị em lên chùa Pháp Nhãn lạy Phật 3 lần rồi. Kỳ này thầy mở cái Zoom, tạo ra cái Zoom trên cái laptop và iPad đó, thì bây giờ vô được. Bây giờ còn không tốn xăng nữa, bây giờ không có tốn thời gian nữa. Xăng bây giờ là 5 đồng lít rồi, 5 đồng 1 gallon rồi. Cho nên giờ ở nhà học là thích quá. I mentioned about sometimes we call ourselves we are a student of the Buddha, but sometimes go to a temple long time. Sometimes call ourselves I am student of Buddha. We are student of the Buddha, but only go to a temple, and sometimes by rules flower offer to the Buddha, near the Buddha.
Now please bless me and protect me. If you love me and give me the win lottery. And but we go to the temple a long time, but don't learn the Buddha teaching. Sometimes anger come, but somebody says something wrong to him or to her. She hear something clear, very clear. What you say? Something wrong to me. But if we are good practitioner, if somebody says something wrong, now we recognize is correct or not. Recognize and transform. Now it's not it's anger come to me right now, come to my mind. But when I have time learning and practicing the Buddha teaching, I practice deep listening. I practice speaking, loving speak. And now my anger come to me, but I recognize dear anger, I know who you are. Now please keep calm, and I practice. I follow mindful in breath and out breath. Few seconds, few minutes. I know now present moment is wonderful moment. I transform anger into love and kindness and compassion. My anger, if in this case, political leader understand that never have war. Because of war come from my anger, angry mind, you see. Hatred also like that. Other time we understand, other time, okay, now peace come, joy come, happiness come, understand come. It's very good. Như vậy chúng ta học và chúng ta biết thì chúng ta rất là vui khi chúng ta nhận diện và chuyển hóa. Thì cái thiền á là học để chúng ta chuyển hóa những cái tâm bất thiện, những cái tâm tham sân si mà chúng ta nhận diện được như vậy đó, chúng ta rất là vui. Cultivating Vipassāna Meditation with the interrelated law, we can contemplate and clearly see our parent in us, children in us, sister and brother in us, teacher and student in us, everyone in us, and us in everyone. You see, interrelated or interconnected. So you see, we can see them very well, very clearly in each of us, each of ourselves. You see. Như vậy chúng ta thấy là tu tập thiền quán đó, với một cái nhìn tương tức đó, chúng ta có thể thấy và quán chiếu và thấy rõ ràng cha mẹ ở trong chúng ta, ba má ở trong con, và con ở trong con của mình ở trong mình nha quý vị ha, và anh chị em của mình á ở trong mình, quý vị nhớ nha. Và thầy giáo thọ hay là thầy đời và thầy đạo vân vân, thầy và trò cũng ở trong mình. Quý vị thấy cái sự tương tức không? Mọi người ở trong mình và mình ở trong mọi người, và ngược lại and vice versa, và mọi người ở trong và mình ở trong mọi người. Và chúng ta thấy rõ như vậy đó là trong từng tế bào của chúng ta, trong từng tế bào, thấy họ rất là rõ trong từng cái tế bào của chúng ta đó, rất là rõ không? So in this paragraph, it's very deep meaning. You see, when we practice the Buddha teaching of Vipassāna Meditation, we know a little bit Vietnamese. Quý vị thấy học Phật á, quý vị có cái thiền quán phải nhìn rõ như vậy đó. Có nhiều người á giận á, quý vị thấy không? Giận rồi nó chứ không phải, khi mà thương á thì cái gì cũng nói là cái người đó là anh của tôi, chị của tôi, con của tôi. Nhưng mà khi mà giận rồi không, cái bà đó không phải là của tôi, không có gì quan hệ với tôi. Cái ông đó cũng có gì quan hệ với tôi. Hay là mấy đứa con của tôi cũng, mấy thằng khỉ đó, mấy con khỉ đó, thôi bye bye đi. Thật ra họ là người thân của mình, người thương của mình, dòng họ của mình. Mà nhiều khi á mình giận rồi mình có cần những ai mà không có đồng quan điểm mình, rất là trở ngại. Mà trong cái đoạn này quý vị thấy không, Đức Phật dạy đó, mình học cái thiền quán đó, nghĩa là thấy gì? Tất cả mọi người đều ở trong mình, ba cũng ở trong mình, con cũng ở trong mình, anh chị em của trong mình. Cho nên khi mình giận nhớ nha, mình nói chứ thôi tôi biết rồi, giận mình nhớ nha. Chứ còn mà khi mà giận quá cái tôi với ba mấy người đó
lấy gì tôi sống, là tôi nương tựa ai. Khi mà tôi lớn rồi á, tôi không có mấy đứa nhỏ nó chăm sóc, là lúc đó tôi chẳng lẽ tôi kêu thầy Tịnh Sĩ. Cho nên rất là quan trọng cái ý này nha. Cho nên mình biết á, là người thân, người thương của mình ở trong mình hết á. Đừng có tách rời khi mà mình giận. Cho nên mình hiểu được vậy đó, mình rất là vui. Mình nói là con ở trong mình, rồi ngược lại mình ở trong mọi người nữa chứ. Mình hiểu được vậy á, sao có giận được. Now we study this paragraph, you see. And now we see mother in earth, parent, father in earth, children are our kids in earth. You see, loved one in earth, relative in earth. Sometimes we can say earth in everyone. You see, but when those who become angry, all the time they say no, him or her doesn't belong to me. She doesn't belong to me, because when anger comes, you see, anger comes all the time. Our loved one, we don't care. No, I don't know. Sometimes we say, I don't know who you are. Even mother and father, even our children, I don't know who you are. You see, but when we are good practitioner, now my anger come, and my anger grow up, and now I recognize. Okay, I recognize myself first. Now, mommy, daddy, now please, I say something wrong. Now please, forgive me. If the children also the same, we do the same thing. Recognize wrong, something wrong from us first, and then we invite them. Please sit down. Practice few minutes about meditation. At the time, anger become less and less. At the time, peace come. You see. Peace comes small thing, not bigger. Wrong small, and other time bigger and bigger. Family practice the Buddha teaching well. Other time family have this. Society also, the country also, political leader also practice wrong small thing. Now you and I say something not correct, say something wrong. Now please, you and I, please sit together and recognize anger come wrong way. Hatred come wrong way. Attachment come wrong way. Now please sit down together and discuss together something clear or not. All the time, if political leader sit together and discuss something clear one by one, all the time peace come. So study here and we recognize, because when we live, we were born in this world, we relate to very close each other. We don't say now Hỷ Lạc not belong to me, Pháp Thanh not belong to me, cô Như Thành, cô Tư Bờ Lạc, cô Như Thí, and brother Tâm Phương, cô Hạnh Minh not belong to me. Wrong. We live and we relate together. All the time, if without you, how can I have food? Without you, how can I have rains? You see, without you, how can I live here? All the time. Without you, how can we have the Zoom class, Dhamma class? That's why relate together, very important. And when we practice the Buddha teaching, we know it. It's relate together, relates to each other. When we, the more we understand, the more we learn, the more we have peace, joy, happiness. Như vậy chúng ta học Phật pháp, chúng ta thấy cái sự tương tức của cái mọi sự mọi vật nó có tương tức với nhau, chứ đừng có nghĩ là tôi không có, nếu mà tôi không có liên quan gì mấy người đừng có đá động tôi. Khi mình giận rồi đó thì lúc mình nói như là trở ngại lớn nha, cho nên mình mời lại ngồi đàm đạo với nhau thì lúc đó cái giận nó sẽ tan biến dần, rất là quan trọng nha quý vị ha. Now we keep learning yes, to apply meditation practice suitably, skillfully, and intelligently. We can invite them to practice meditation together with us in the present and precious moment. We know our happiness, you see, our happiness is their happiness. Our peaceful joy is their peaceful joy. Our blessedness is their blessedness, etc. Như vậy chúng ta thấy rằng
để mà ứng dụng thiền tập vào trong đời sống hàng ngày đó một cách thích hợp nè, khéo léo và một cách thông minh nữa, thì mình mời gọi chư vị đó, cái người thân người thương của mình đó, để cùng nhau thực tập thiền với mình trong cái giây phút hiện tại, giây phút bây giờ và ở đây, trong cái cuộc sống hiện tại, hay là giây phút quý giá ở trong hiện tại. Chúng ta biết rằng khi chúng ta có hạnh phúc thì là cái hạnh phúc của họ, hạnh phúc của mình chính là hạnh phúc của họ, mà hạnh phúc cái an lạc của mình chính là an lạc của họ, và cái sự tươi mát của mình chính là sự tươi mát của họ, vân vân. Chỗ này thầy cũng nói thêm nữa, nếu mà mình không phải là hành giả tốt đó, thì lúc đó khổ đau của mình chính là khổ đau của họ nha quý vị ha, và bất hạnh của mình cũng là bất hạnh của họ nha quý vị, chứ mà nó có liên quan với nhau rất là mật thiết. Chứ nhiều khi mình học nói chứ không, khổ đau của ông không có liên quan gì tôi hết á. Coi chừng. Hoặc là khi mà mình thực tập lời dạy Đức Phật rồi mình hiểu rồi đó, mình nói là hạnh phúc của mình tức là hạnh phúc của người thân của mình, rất là tốt. Đó là người có học Phật người có thực tập thiền quán và thiền chỉ đó, quý vị thấy không? Rất là hay. Now here, Dhamma brother and sister, you see, when we are good practitioner to practice the Buddha teaching, practice Vipassana and Samatha meditation, all the time we recognize, you see, happiness. When we our happiness is, sometimes we can say, my happiness is my parents' happiness. My joy is my mother's joy. You see, my understanding is my sister understanding, because everything relate together. But in this case, we can say different. If we are not good practitioner, if we are lazy practitioner, we can say, my suffering is your suffering. My laziness is your laziness. My diligence is your diligence. It's not good. That's why learn and relate. Everything relate together. Vipassana meditation and Samatha meditation. When we learn and we look something very deeply, we know our happiness is a parent happiness. Very correct, very true. If someone say, no, this is my happiness, it doesn't belong to you. Now please don't mention about me. It's not correct. That's why husband and wife, you see, live together. Husband have a lot of anger, and husband anger is, if we are good practitioner, those who are good practitioner think, now husband anger is wise anger. If recognize all the time, maybe now please come and sit together and discuss one by one, and anger by following mindful in rest and out rest, and a few minutes all the time anger become less and less. That's why if we practice like that all the time, we are good practitioner. So như vậy chúng ta thấy là cái thiền quán và thiền chỉ mình càng học sâu đó, mình thấy mọi sự mọi vật đều có tương tức với nhau, rất là rõ ràng ha. Chứ để mai mốt mà quý vị không hiểu chỗ này quý vị nhìn rất là trở ngại. Now maybe this paragraph we can discuss next class. Right now the time for us to discuss the Dhamma together. Right now we would like to invite Dhamma brother and sister to share main idea from you what we learned today. Và mời đại chúng ta có cái gì đó chúng ta chia sẻ với nhau. Right now, who are first? If you have something main idea from what we learned today, we would like to invite the Sangha to share in Vietnamese and English together. Yeah. Now, brother Hilak, okay, you always smile. We are happy. Invite you. Yeah. All right. Well, that actually happened to me this weekend with my wife. As you do, you get into arguments, you get in fights, and we got into a verbal fight, and I had anger, and I said something mean to her, and then she walked off. And
I sat and I thought about it, and then I thought about it for a while, and I thought, what transpired? I went over the conversation, and then I realized, and this is one of the most important things I think I've learned to date about Buddhism, that perception is deception. And my mental construct that I had for what she was saying, I had interpreted it wrong, and I felt hurt, so I hurt back in anger. So I went in and I said, you know, I need to apologize. I think maybe what you said was this. She said, yeah, and she said, and then she thanked me for apologizing. So we got over it, and I came to see the original truth, but you know, I was clouded at the time and had wrong perception. And I hope that, and it's just an example of what you were talking about, Ty, and I hope that for this war, that Putin can see his anger is misguided and wrong, and he comes down and stops the war too, you know. So I think there's hope in for everybody and everything and every situation, and hopefully he will see that anger and greed are not the way to proceed, and can have what is it, Vipassana? Vipassana, is that how you say it? Vipassana. Vipassana, yeah, and he can have understanding and truth too. So everything is impermanent, and you don't need to have anger, greed, attachment. Thank you. Thank you, Brother Hilak. Right now, you understand. Next time, right now you are good. Right, next time, if your anger come to you and you think about anger. Now, dear anger, now I recognize you. I know who you are. Yeah. You think and my then shut my mouth before I say something stupid or bad. Now, next time you can follow. If anger come to you, you can follow step by step. Now, please, I would like to invite my anger to practice meditation with me. Few minutes and anger become less and less at a time. Your wife, now my husband, he learned the Buddha teaching, but you are practical people, practical person who learn and practice and transform anger into love. I love you. If I have banana, I give you more. Okay, thank you, Brother Hilak. One song more. If you have anger, the song you learn, happiness is here and now. You please sit down. I would like to sing this song, Dhamma song to you, meditation song to you. I have dropped my anger. And anything well, right? Okay, now brother, thank you, Hilak brother. Now brother Pháp Thanh, okay. Thank you, Ty. Dear Sangha, I really like this teaching. Vipassana meditation is very dear to my heart. And speaking of heart, one of the things that helped me understand at least the goal or the reward, let's say reward of Vipassana meditation is the Heart Sutra. So Ty had mentioned when he was speaking about how everything is interconnected, interbeing, and he talks about how we have body and mind, how we have rupa and citta. And when he said that, it reminded me of a part in the Heart Sutra where it talks about pertaining to the body and the mind. And it's right there in the beginning when it talks about, it says, Avilokiteshvara, Bodhisattva, while deeply studying the wisdom that brings us to the other shore of liberation, also known as Prajna Paramita, or perfect wisdom in English, right? So the Bodhisattva, when he studied this great wisdom, he saw that the 5 skandhas, the hindrances that make us up, are empty. He says they're empty. And the word for emptiness in Pali is sunyata, emptiness, void, without
without being. So Thai taught us about how our bodies, these things are empty. They are sunyata. And the Heart Sutra, it says that explicitly. In Pali, it's aha shariputta rupam sunyata sunyata virupam rupam na pitaka sunyata. Means form itself is emptiness. Emptiness itself form. Form itself, form and emptiness are the same. It's basically when the Heart Sutra tells us that these things are bodies and our minds. And the funny thing is, the word in Pali for body is not really rupa. It's kaya. Kaya means physical body. Rupa means our conception of a body, how we think, how we believe we are. So the Buddha is teaching us, or the Bodhisattva here is teaching us that what we think we are, that we are mind, that we are anger, we are delusion, we all these things, no. We are empty. And when we use Vipassāna meditation, when we look deeply at ourselves, the rupam arupa, the body within the body, as the Buddha says, we must look at the body within the body, the mind within the mind. We see that all these things are not us. They merely arise in us. As Thai taught us, when we become angry, but when we practice Vipassāna meditation, we learn to recognize the anger as it arises. So we no longer identify with the anger. When we have no self, we no longer see ourselves in things that arise. We can separate. As he mentioned, how vi means to separate, right? Yes. We separate ourselves from this. So this brings us peace. This is how we can find joy. This is how we can lessen suffering. When we see things arise and we use loving kindness, right? We use metta and karuna on even our own arisings. We say to our anger, hello, my friend, come sit with me. And we meditate with our anger. We breathe with our anger. And this is with everything. But I loved your story, Hima, about how you looked more deeply into an event, how you saw anger arise, but you decided to use that as an opportunity to use wisdom, and you were able to bring reconciliation. So I think this is a wonderful teaching that we're learning. When we couple this with our concentration in samatha and our deep insight in Vipassana, we become very, very skilled practitioners, able to benefit ourselves and other people right here and right now much more easily. So thank you, Tai, for this teaching. Thank you, Brother Pháp Thanh. Today you said the Dhamma maybe a little bit higher. And you mentioned, yes, you mentioned about Pali and Sanskrit language together. Maybe some Buddhist term, maybe cô Diệu Thúy can translate, maybe not yet, other time. I'm here for you. Maybe Thai, you translate a little bit this right. time. Thầy translate from Brother Pháp Thanh first, and cô Diệu Thúy, Brother Hy Lạc. Near future, maybe cô Diệu Thành volunteer to help and translate. Như vậy, Brother Pháp Thanh đó, nãy có nói vấn đề mà Rupa and Chitta đó. Rupa có nghĩa là cái sắc thân này đó, là body á, là form á. Còn Chitta có nghĩa là mind, mà Rupa and Chitta nó có liên quan tương tức với nhau. Thân và tâm nó có liên quan với nhau, nó có tương tức với nhau rất là sâu sắc, nó không có cái gì riêng biệt á. Cái Pháp Thanh có đề đó là sắc tức là không á, tức là form is emptiness and emptiness is form á, in English á, là sắc tức là không. Có nghĩa là gì? Là không tức là sắc, thì hai cái đó nó tương tức với nhau, nó liên quan với nhau. Sắc tức là không, tức là cái thân thể này nè, là nó là duyên sinh. Không ở đây có nghĩa là duyên sinh, và không duyên sinh tức là vô ngã, nó không có cái gì tồn tại độc lập á. Vô ngã có nghĩa là tất cả mọi thứ nó không có tồn tại độc lập, nó không có tồn tại riêng biệt. Cho nên sắc tức là không. Mình học Bát Nhã đó,
Nhưng mà cái đây cái lý thuyết á, cái lời kinh Bát Nhã rất là cao, cho nên nó không có gì riêng biệt hết, cho nên mình học vậy. Rồi Pháp Thanh có đề cập á, chữ Vipassana, vi á có nghĩa là gì, là có nghĩa là chia, divide tức là chia, separate có nghĩa là riêng biệt, còn Passana có nghĩa là gì, là to perceive or to see, có nghĩa là thấy hay nhận diện cái gì nó riêng biệt tồn tại độc lập. Cho nên Vipassana có nghĩa là gì, mình thấy tất cả mọi thứ nó là vô thường, nó là không. Hồi nãy mà Sunyata, Pháp Thanh có đề cập chữ Sunyata đó, tức là emptiness á. Sunyata trong trường hợp này á, trong cái bài học này á, nó đồng nghĩa là gì, nó là vô thường đó. Sunyata là mình thấy cái gì nó cũng là vô thường, chứ không phải thấy nó là thường. Mà thấy là thường á thì lúc đó mình khổ đau. Cho nên á, mình Sunyata in this case á, trong trường hợp này á, this means impermanent. In this teaching, impermanent. Permanent, everything is changing. Everything is impermanent. Anger is impermanent. Ignorance is impermanent. War is impermanent. So, Sunyata in this case, the same. Như vậy chúng ta thấy á, trong trường hợp này á, tất cả nó đều là vô thường, mà mọi thứ nó không có tồn tại độc lập mà nó có tương tức với nhau. Thì cái Pháp Thanh đưa ra cái ý này rất là hay, rất là ý nghĩa. Bữa nay cái lời cái trình bày của Pháp Thanh đó, nó có liên quan với bài Bát Nhã. Avalokiteshvara có nghĩa là gì? Là Bồ Tát quán tự tại, khi mà nhìn mọi vật á, nó đều tương tức với nhau. Do đó khi mà cái người mà có giận á, thì chúng ta nhận diện cái giận rồi, mà cái giận từ đâu, rồi chúng ta ngồi lại, chúng ta thảo luận, rồi lúc đó chúng ta sẽ nhận diện nó và chuyển hóa nó bằng cách là theo dõi hơi thở, và vài giây thì lúc đó cái giận nó sẽ tan biến đi. Thì nhờ cái học mà thiền chỉ và thiền quán á, mình áp dụng vào đời sống hàng ngày á, thì mình nhận diện nó là vô thường, nó là tánh không, nó không có thật, cho nên mình có thể chuyển hóa được. Thì Pháp Thanh nói bữa nay cái nó có liên quan về cái bài Bát Nhã rất là cao. Thì đại chúng thầy cũng chuyển ngữ một cái ý chính. Bây giờ mời cô Diệu Thí chuyển ngữ từ cái brother Hy Lạc để cho đại chúng hiểu thêm. Now translate from brother Hy Lạc. Dạ, Bồ Phật. Hy Lạc có nói là hôm nay cái bài học này cũng có áp dụng tới cái đời sống của Hy Lạc. Là Hy Lạc có cãi nhau với vợ mấy ngày trước, thì Hy Lạc có nói và người vợ đã giận rồi bỏ đi. Nhưng mà rồi Hy Lạc lại nghĩ lại là nghĩ là mình đã hiểu lầm vợ, và hỏi vợ lại thì đúng là vợ là nói là Hy Lạc đã hiểu lầm, và Hy Lạc đã xin lỗi, và người vợ cũng đã cảm ơn Hy Lạc là đã xin lỗi hiểu là vợ như vậy. Thì đó là cái sự hiểu lầm thôi, và hy vọng là cái ông tổng thống Nga ông cũng sẽ hiểu lại, ông sẽ nghĩ lại và đừng có tức giận nữa, để mà vì tất cả đều là vô thường cả. Thì và Hy Lạc cũng có nói là khi mà nên giữ im lặng hoặc là nghĩ trước khi nói, để mà mình không có bị vấp phải những cái lỗi lầm nữa. Dạ. Đó là ý của mình. Dạ, cảm ơn cô Diệu Thí và ý cô Diệu Thí học hôm nay. Dạ, thưa thầy, hôm nay thì cái bài học cũng như là những bài học về trước thì nó đều có liên hệ với nhau, đều có cái sự liên hệ với nhau, từ cái thiền chỉ cho tới cái thiền quán, thì con thấy là hai cái nó đều là có liên hệ với nhau. Thì con thấy làm như nó gần giống như với nhau luôn. Là khi mà mình cái sự suy nghĩ của mình mà nó chạy lung tung đó, thì mình định lại, thì mình lại quán lại, mình coi là tại sao là mình nhảy cái ý của mình nó cứ đi chỗ này chỗ kia.
Thì con nghĩ là hai cái đó nó gần với nhau. Thì cũng như là Phật nói đó là tất cả đều cũng như là mình thấy mình ở trong bố mẹ, rồi bố mẹ ở trong mình, rồi mình ở trong anh em này nọ đó, thì con thấy là hai cái này nó ở trong với nhau, nó không có riêng ra. Thì con thấy như vậy. Và cũng có một điều mà con rất là thích là có một cái câu như thế này, là những người mà awake people who cultivate well and can recognize and transform them step by step. Tôi thấy cái câu đó rất là hay, là mình nên nhận diện những cái gì và mình nên cái gì tốt, cái gì xấu này nọ, thì mình cũng từng bước mà mình làm. Thì con nghĩ là cái đó, cái câu đó rất là hay, và con thấy rất là thực tế cho cái đời sống hàng ngày của mình. Con xin chuyện ngữ còn chút xíu. Có tiếng Mỹ. Chứ là between the Sama meditation and Vipassāna meditation, I think they are interrelated, because once you have a Sama meditation, and then if your mind is wandering around, and then you want to stop it, and then you also want to see why your mind is wandering around. And then, in that case, I think that they are kind of connected together. And just like the Buddha said that, we see the parents in us, and the parents is, and we kind of, they sit very well in here, that we see our parents in us, children in us, sisters and brothers in us, teachers and students in us, everyone in us, and us in everyone, So we kind of, just one instead of you and me, instead of like that. So, and then soon we can see that, okay, we are in everybody. So, and then we said, okay, if we are in everybody, why we angry, ourselves, myself, it doesn't make sense to me. And there's another paragraph that I find that is very interesting, and it's very practical, that as awakened people who cultivate well, we can recognize and transform them step by step. That's very true and very practical. Thank you. Cảm ơn cô Diệu Thúy rất là nhiều và học và chia sẻ. Sometimes if we see something along we think I am number one, I am alone, other time live alone, nobody help. Now we would like to invite cô Từ Bi Lạc. Mời cô Từ Bi Lạc, sau đó cô chia sẻ một ý cho cô Diệu Thành và anh Tâm Phương nghe, rồi sau đó chia sẻ nha. Mời cô chia sẻ một ý. Dạ, mô Phật, con thưa thầy. Trước kia đó thì con hay nghe mọi người nói thiền quán, hay là thiền minh sát tuệ, hay là thiền Vipassāna, nhưng mà con không hiểu gì hết. Nhưng mà qua bài học ngày hôm nay, con nghe thầy giảng rất là rõ về thiền quán. Con rất là vui khi mà con hiểu được rằng nhờ thầy giảng mà con thấy được, con hiểu được, thấy được cái sự thật của sự vật. Thành ra con hiểu được bài ngày hôm nay. Con rất là cảm ơn thầy. Nếu trước kia con không hiểu gì hết, mà hai người thầy giảng rõ, thành ra ngày nay con rất là hiểu về thiền quán. Con cảm ơn thầy, và con cũng ráng là thực tập theo những lời của Phật dạy, để mà cuộc sống của mình càng ngày càng chuyển hóa để mà được tốt hơn. Dạ, con cảm ơn thầy. Dạ, cảm ơn cô Từ Bi Lạc nhiều. Mời cô Diệu Thúy chuyên ngữ cho cô Từ Bi Lạc để cho brother Pháp Thanh and brother Hy Lạc understand. Rồi next time maybe cô Diệu Thành translate. Dạ, mời cô Diệu Thúy đi.
cô Từ Bi Lạc mentioned about the Samatha and Vipassana meditation. Before that, she doesn't understand between the two. She heard about it, but she doesn't understand it. And she's very happy that she can understand now, because through the lessons that we've been learning the past few days, and she hopes that someday she can transform, whatever that needs to be done, so she can be happier, in life. Cảm ơn cô Thúy. Dạ, cảm ơn hai cô nha. Bây giờ mà để cho sư cô Hạnh Minh chia sẻ thì mời anh Tâm Phương, brother Tâm Phương ready to say main idea. Anh Tâm Phương chia sẻ một cái ý chính để cho đại chúng hiểu thêm. Dạ, mời anh Tâm Phương. Dạ, now please anh. A Di Đà Phật. Thì con đã vào nghe thầy giảng thì con mới hiểu được một chút đỉnh về vấn đề về thiền tiếp và thiền định. Thì theo con nghĩ cái đầu óc con thì mới vào thì có mấy buổi thôi, con cũng cố gắng đi nghe thầy giảng rồi để con hiểu từ từ thâu lượng vào đầu nhiều. Chứ bây giờ con nghe thầy, con chỉ nghe mang máng 10 chứ con lấy vô được có 2-3 thôi. Con cũng cố gắng mà ngồi mà nghe chăm chú, thì con hy vọng một ngày nào đó cũng như mấy Phật tử đã học trên 1 năm nay rồi, thì con cũng cố gắng sẽ được tương tự như vậy, thì sẽ vào đầu con rất nhiều. Tại vì cái giảng pháp của thầy nghe rất hay, vừa qua sinh ngữ và qua tiếng Việt, thì con cũng bán cũng cố gắng mà nghe chăm chú để vô trong đầu. Thì lần đầu tiên con mới học được cái giảng pháp của thầy, cho nên con cố gắng hy vọng mong sẽ cũng được thành công như mấy Phật tử khác. Thầy Di Đà Phật. Dạ, cảm ơn anh Tâm Phương rất là nhiều. Anh nói bằng cái sự thật và nói bằng trái tim của anh. Bây giờ kỳ này thì cô Du Thí chuyển ngữ luôn, kỳ sau cô Du Thành chuyển ngữ giùm nha. Now please cô Du Thí volunteer to translate main idea from anh Tâm Phương. Yeah. Tâm Phương, he said that he understands a little bit, through the lessons. Well, if the Thầy teach like 10 things, he can take that in like 2 or 3. So, but I think that's good. And he tried to keep up with others, like other the Dharma friends, because we've been studying with Thầy Trừng Sĩ for more than a year, so he tried to keep up with that. So that's he tried to. Thank you. Yeah, cảm ơn cô Du Thí và anh Tâm Phương. Right now, we would like to listen to new sister Diệu Thành in Vietnamese and English together. Cô Diệu Thành, who live America long time. Now please introduce about little bit yourself and can share main idea from what we learned today. Dạ, mời cô Diệu Thành nha. Cô mở cái microphone ra, cô bấm cái microphone, mở cái mic ra đó. Rồi xong cái cô chia sẻ để cho đại chúng nghe thêm. Nào. Cô lít phía cái góc bên trái đó, left bottom. Rồi cô lít vô, cô mở microphone, open microphone này. Chị đụng vào cái màn hình cái thì nó sẽ hiện cái microphone lên. Chị đụng vào cái màn hình chứ. Brother Pháp Thanh can speak English. Guy introduce sister Diệu Thành and she understand. Pháp Thanh introduce. Yeah, okay, done. Rồi mời cô Diệu Thành. Can you hear me? Yes, clear. Okay. Good evening, everyone. This is the first time I take this Bible class. It's a blessing to me. I'm very happy. And I learned something, but I really don't understand very much. Can I ask you one question?
I don't know I'm hungry or not, but sometimes in my family, my brother, sister say something, I don't argue, I don't raise my voice, I don't react, but I avoid contact in the phone or come to their house. I avoid as much as I can, and I only show up in my family once a year on Thanksgiving dinner, that's it. So I would like to know, am I angry by myself or I keep the angry inside me? I would like to know because I avoid contact. Am I angry? So please explain to me. I would like to learn. This is the first time I learn Bible. I'm very happy. I have to learn more. Thank you, cô Diệu Thành. Maybe you can share a little bit Vietnamese and cô Tư Bê Lạc understand more in Vietnamese. I cannot write or read. I can understand very well. Because I live alone by myself 42 years. I cut hair for Supercut, so I dealing all American. I don't have all my neighbor here, only me and my brother Vietnamese, so I don't have a chance to speak. I learned Vietnamese in Buddhist temple Linh Sơn for 2 years. I can speak a little bit, but I don't understand very much. Okay. I don't. Yeah. Thank you, cô. Now I translate maybe a little bit Vietnamese, and then we would like to share main idea from you. Cô Diệu Thành, cô nói là cô cũng có một cái giận. Trước đây cô cũng nói là có cái giận mà không có liên lạc với người thân của mình đó. Thì hôm nay cô có thắc mắc, cô học được cái này rồi đó, cô rất là vui. Thì bây giờ làm sao có cái phương pháp nào khi mà mình nhận diện nó rồi mình chuyển hóa nó bằng cách là mình nói chuyện với người thân mình lại, thì cái điều đó là rất là hay. Thì cô nói như vậy đó. Như vậy thầy có một cái ý nghĩ vậy. Khi mà mình giận đó, mình học Phật rồi đó, mình giận rồi. Nếu người mà chưa học Phật á, cái người mà chưa là người Phật tử á, mình không có học Phật á, thì mình giận á, thì mình nãy mình có biết á, cái giận á là nó lâu dài. Bây giờ mình biết rồi, cái giận đó là vô thường, nó không có thường. Nãy thầy hướng dẫn đó, cho nên mình biết là nó là thường, cho nên mình chuyển hóa nhận diện nó mình bằng cách là thực tập nhận diện cái gì sai từ mình, rồi sau đó mình nhận diện cho cái người khác. Rồi mình nhận diện mình trước cái sai của mình trước, rồi mình mới nhận diện người khác, thì lúc đó cái giận nó sẽ chuyển hóa. Rồi sau đó mình mời có một cái bữa tiệc nào đó, Thanksgiving, New Year hay là holiday đó, mình mời cái người thân á, mình ngồi lại rồi mình nhận diện, mình chia sẻ, thì lúc đó mình sẽ thông cảm hơn. Thì cô hiểu đó. Now dear Dhamma brother and sister Rosie, when cô Diệu Thành have anger all the time, don't contact with her relative loved one all the time, maybe more, maybe 1 year, maybe 1 month all the time. If we are good practitioner, we learn the Buddha teaching, we understand the Buddha teaching right now. We understand anger is impermanent. If anger is impermanent, we have more and more suffering. You see, and we are we are good learner and good practitioner. To practice the Buddha teaching all the time, we recognize something wrong, wrong us first, wrong yourself first. Now, if we don't recognize something wrong from yourself, and you always look something wrong from other people all the time, maybe we never contact each other. That's why when anger comes, we recognize what we do something wrong, what we say something wrong, what we think about something wrong. Recognize something wrong from us first, from ourselves first. And then we look deeply as wrong is something wrong is impermanent. Anger is impermanent. And when we recognize all the time, okay, now please sit down. And before I don't understand. Before what I say, what I think, what I talk with you, I don't understand. Maybe say something wrong. Right now I recognize wrong from me first. And now please Thanksgiving,
New Year or holiday come, invite your loved one come together, and you have a good gift. Now please, and I'm practitioner. I recognize it's impermanent. Now I don't keep anger more and more. I recognize and transform. Now I understand what I do. I understand something wrong myself. Right now I recognize. I practice deep listening. I practice to speak, love and speak, to say love and speak. And now please sit down and what something wrong from me. Now please say and say all the time. If you are good, deep listener, if you are good and love speaker all the time, what they say, and you practice, maybe 100%, don't answer, don't reply, and sit together. Now please sit down with me. Now please say all the time. They open. They say something 100% all the time. You are good or deep listener. You never answer. I give you a sample. For example, this class, you see, the water full, like we are this physical body. You see, anger like inside in the water, right? And if you are good practitioner, if you are deep listener, when someone have anger like the full of water in the class, you are good deep listener. They say around half an hour, don't answer, don't ask why, don't answer. And now when half an hour they say something at a time, their mind become lighter and lighter, gentle. At a time you will have joy, happiness from your listening. You see, if half an hour when they talk, he talk only 5 minutes, you stop their talking. Why you say something wrong to me? And no, this is not good. It around half an hour. You see the glass of water, angry water, and only 1 minute, half an hour. You see, and their mind become lighter and lighter. All the time you are good deep listener, and all the time maybe you have joy, have peacefulness, have happiness from your practitioner, from your practicing, from each other. And then anger, you think anger is impermanent. The more you understand, the more you practice all the time, the more you have peace, joy, happiness when you are good deep listener. When you understand all the time, maybe you and your loved one have more and more love, compassion, love and kindness. So one thing important, please, if we say we are students of the Buddha, please spend a lot of time learning and understanding the Buddha teaching. Don't say, I am a student of Buddha, I go to a temple long time, but I have Dhamma name, but sometimes go to a temple but don't practice. Don't learn. How can you transform your anger? You see, like Brother Hilak just studied the Buddha teaching only few months ago. Right now, your loved one, your wife become angry. Sometimes we are human beings. Sometimes we say something wrong. Recognize ourselves first. Recognize yourself first, and then recognize something wrong from them. And please, by sitting together, and now, sorry, I say something wrong. You see, another time, understand all this. And anger will be less and less, and peace come, joy come, happiness come. You see, the more we understand, the more we learn, the more we have peace, joy, happiness, understanding. Very easy. But we say we are students of Buddha. Go to a temple long time, don't learn. How can you understand the Buddha teaching? How can you transform your anger? You see, that's why today, few days ago, you have time to go to went to Hญ่NG temple. Now please help me to open
the Zoom on my laptop, and Brother Tam Phuong volunteer to roast to you to Pháp Nhang Temple. Right now you have you're lucky. You don't spend your riding, your go to somewhere, but stay at home, learning and practicing, understand the Buddha teaching. When anger comes, now I recognize my anger. I recognize something wrong from me first. Understand at a time maybe it's very easy for you to say something good from with your loved one. Như vậy chúng ta thấy đó thì chúng ta làm cái gì á, mà khi mà giận dữ cái gì đó, mà trước nhất là chúng ta phải học Phật, hiểu được Phật thì chúng ta nhận diện được những gì mà chúng ta làm sai, và nhớ nhận cái lỗi của mình trước nha, đừng có nhận cái lỗi người. Không, phàm là con người cứ nhận cái lỗi người ta trước, cho nên cái sự tức giận nó sẽ nổi lên với mình. Cho nên trong kinh lời Phật dạy đó, Đức Phật dạy đó là phàm làm việc gì á, trước nhất phải nhìn cái lỗi của mình trước, rồi mới nhìn cái lỗi của người ta. Chứ mình cứ nhìn cái lỗi của người ta xong rồi sao có hòa bình được. Recognize something wrong from us first, and then recognize each other. But if only only think look deeply at something wrong from him or from her, and we miss trouble. Cho nên chúng ta học và chúng ta hiểu được vậy là chúng ta chuyển hóa được. Now we would like to invite Sister Hญ่NG. You are last person now to say something, main idea what we learned today. Mời cô Hญ่NG nha. We cannot hear now. Dear brother and sister, can you hear me? Yeah. Yeah. I think you say, all of you say about the meditations very good, and don't worry, because you know, even me, now I understand Vipassana around just not a long time, because you know, Master Trừng, he wrote writing about the meditation in 29 October of 2010. He had an article about meditation, very good, about samatha meditation and vipassana meditation, and I read it, but to tell the truth, I don't understand much. And now I just have a vipassana meditation last December, just 2 months ago, 2 or 3 months ago. But you know, I just know a little bit about vipassana, because this is a different kind of meditations, because vipassana, we can look at ourselves and looking deeply in our body and mind, and very in the meditations, we can say Vipassana means insight, clear seeing, clear understanding, contemplation, and deep looking. And so if we know about it, we can practice it. And about Heart Sutra, Avalokitesvara, look deeply in our in the body, and recognize that the form is emptiness, and emptiness is the form. So if I think it's if the meditation sometimes is a little bit
it is a little bit different, a little bit. Suppose we in Vipassana we can look deeply in our mind, and in the Heart Sutra, the looking in the our body is emptiness, and the form the form is emptiness, and emptiness is the form. So it's it's a little bit different. So I think today we have the topic is very interesting, and many ideas are very good from cô Diệu Thúy, from brother HitenLạc, and Pháp Thanh is very good, and I can understand more about meditation now. So thank you so much for all of you about meditation, and I would like to translate a little bit my saying in Vietnamese. Nam mô Di Đà Phật. Con xin nói một chút là thật sự mà con biết là thầy Trừng Sĩ đã có viết một cái bài thiền tập từ ngày 29 tháng 11 tháng 11, con quên, hồi nãy con nói chữ October chứ thật ra nó là November, 29 November 2010, là ngày 29 tháng 11 năm 2010. Thầy có viết một bài thiền tập nói về Vipassana và Samatha, nhưng mà thật sự là con chưa có hiểu gì lắm. Con cũng mới biết thiền tập là từ lúc mà cái khóa tu con mới khóa tu tháng 12 vừa rồi thì con mới biết về Vipassana. Thì nhìn về mình, nhìn qua hơi thở và nhìn về thân thể của mình, thì mình phải kiểu như tập trung như vậy thôi. Chứ còn hồi nãy như chú Pháp Thanh nói về cái Heart Sutra đó, Heart Sutra có nghĩa là cái tâm kinh Bát Nhã, thì nói về ngài Quán Tự Tại, tức là ngài Quan Thế Âm á, ngồi nhìn sâu vào thì thấy sắc tưởng thọ hành cũng đều là không, tức là sắc là không, không tức là sắc mình hay nghe vậy đó, tức là sắc cũng là không mà không cũng là sắc. Thì con nghĩ là nó cũng nếu mà phân tích rõ ra thì nó cũng có thể là khác nhau một chút thôi, nhưng mà để mà nhìn sâu vào thì mình cũng sẽ hiểu rõ được cái thân thể và cái tâm của mình. Thì con cũng thật ra thiền con không biết, cái này chắc phải hỏi cô Diệu Thúy chứ thật ra con thiền con cũng không có rành lắm. Nam mô Di Đà Phật. Kính cảm ơn. Thank you, Sister Hanman. This we can keep learning when next class our time. The more we learn, the more we understand the Buddha teaching. Right now, the time for us is over. Right now, see you on next time. Before we share in the matters in Vietnamese and English, and we would like to invite Brother Pháp Thanh in Vietnamese sharing the matters now, please. Thank you, Thầy. Nguyện đem con nước này ôm về khắp tất cả, để tu va chúng sanh điều tôn tân Phật đạo. Yes, in English. May the merit of cultivation today be directed towards all living things and living beings. We and human beings can realize the Buddha's way together. Sadhu, Lan Thai, well done and excellent. Thank you, Brother Pháp Thanh. We hope next time Brother HitenLạc in Vietnamese and English together. Okay, maybe step by step. Okay, maybe next time we take turn. Other time maybe thầy Sĩ, maybe còn mình, cô Diệu Thúy and take turn. Okay. Now